Chào bạn. Bạn cần chuyển file STL sang Audacity. Mình sẽ chỉ cho bạn cách nhanh nhất, hoàn toàn miễn phí ngay trên trình duyệt. Lên Google Go STL to Audacity Convert. Link đầu tiên chính là cái bạn cần. Nhấn vào đi. Đây rồi. Đây là công cụ chuyển đổi STL sang Audacity miễn phí. Không cần đăng ký, không cần cài phần mềm. Bắt đầu thôi. Nhấn nút Choose File ngay đây. Tìm file STL trong máy, chọn nó rồi nhấn Open là xong. Tuyệt vời. File đã sẵn sàng. Kiểm tra thông tin nếu muốn, rồi nhấn Convert nào. Đơn giản vậy thôi. Đang chuyển đổi rồi. Nhanh lắm, chỉ vài giây là xong. Nhìn thanh tiến chỉnh kìa. Xong rồi. Nhấn nút download và file Audacity sẽ được tải về ngay lập tức. Dễ quá phải không? Ghé miconvert.com bất cứ khi nào bạn cần chuyển đổi file. Đăng ký kênh nha. Hẹn gặp lại.